밥을 많이 먹어도 힘이 없나요? ăn cơm nhiều nên là buồn ngủ, không có sức đấy. 지난 수요일에 이쪽 제어 하시는 분들이 PID 컨트롤 요청을 했어요. Thứ tư, sáng thứ tư thì mọi người có một vài câu hỏi về PID đúng không? Có yêu cầu giải thích về PID không? 그다음에 거기다 PID 컨트롤의 파라미터를 튜닝을 어떻게 할 것인가 그것도 요청을 했고요. Và mình cũng có hỏi thêm về phần điều chỉnh phần tuning của PID nữa. 그래서 PID 컨트롤 설명하고 튜닝 어떻게 할 것인가 설명하고 Thì thầy sẽ giảng qua về PID như nào, với cả là phần tuning của PID. 그다음에 튜닝한 사례 여러분들한테 말씀드리고 그러겠습니다. Và thầy sẽ giải thích một vài trường hợp là điều chỉnh ngoài thực tế. 그 PID 튜닝을 하고 나서 시간이 되면 어떤 분께서 질문하신 거 하나 대답을 드릴게요. Sau khi mà có phần PID xong thì có thời gian thì thầy sẽ trả lời câu hỏi nếu mà của người. 그 질문하신 내용 보일러 프레사 보일러 압력 온도 제어 전략에 관한 Có một câu hỏi là 어디에 있는 질문이에요? 그뭐 파일러예요? 네, 그 파일러는 그냥 타이핑해 주시면 돼요. 대답 안 해주셔도 돼요. 그러면 Cái những câu hỏi trên file là mình chỉ cần thầy trả lời trên file là được đúng không? câu hỏi trên link ấy. 그냥 이게 타이핑해 주시면 돼요. 근데 그게 굉장히 개념적이고 중요한 내용이 하나 있어서 대답하려고 했는데 Có một cái câu hỏi này là khá quan trọng, nếu mà còn thời gian thì thầy sẽ trả lời câu hỏi đó. 다 할 게 아니고 한 가지 할 생각인데 시간이 되면 하고 그렇게. Nếu mà còn thời gian thì thầy sẽ trả lời một trong những cái câu mà mình có viết trên file đó. 그다음에 이제 PID 컨트롤을 하기 전에 보일러가 어떻게 운전되는지 동작 원리 이걸 미리 탐색을 하겠습니다. Trước khi mà mình học về PID thì thầy sẽ nói qua cơ bản về việc vận hành của cái boiler ạ. 개념적으로 보일러는 원래 이렇게 주전자에 이렇게 열에서 물을 끓이듯이 스팀을 생산하는 것입니다. Thì cái nguyên lý cơ bản của nó đơn giản là nó sẽ giống như là một cái bình nước, đã xong rồi mình cho nguyên liệu ở bên dưới rồi mình đun nó lên ạ. 스팀이 생산되면 Xong rồi nó sẽ tạo ra hơi, 터빈을 돌리죠. nó sẽ quay cái tua bin, 그다음에 터빈의 제너레이터를 돌려서 xong rồi tua bin nó sẽ làm quay máy phát điện, 가정에 이제 전기 공급하죠. nó sẽ đưa lên lưới để đưa về các hộ dân. 간단하게는 보일러가 이렇게 생겼는데 좀 더 복잡하게 보면 이렇게 생겼어요. Nhìn đơn giản thì nó là những cái bình nước như trên hình vẽ, nhưng mà nếu mà mình kỹ vào bên trong thì nó sẽ các bộ phận như kia. 여기 이렇게 보일러가 있는데 이 부분은 연소실입니다. Thì mình sẽ nhìn vào bên hình đúng không? Nó sẽ có một vùng là để 이 연소실 đốt 안으로 đúng không ạ? 꿀피더, 그다음에 헐거라이저 통해서 연료가 들어가고요. Fuel feeder này, cái chỗ để lên than, xong rồi để đến chỗ để nghiền than này. 연료가 들어가면 연소를 시켜야 되니까 산소 같은 게 공기가 들어가요. Đưa nguyên liệu vào thì là để có thể đốt được thì mình sẽ phải đưa không khí vào. 그래서 열이 생산되면 그걸로 물을 끓입니다. Khi mà đã có nhiệt lượng, có một nhiệt độ ổn định, một nhiệt độ rồi thì sẽ đun nước. Đúng không? 네, 그래서 스팀 쪽에 만들어서 터빈으로 보내는 거예요. Đun nước xong thì nó sẽ đi lên phía đường ống để đưa vào turbine đúng không ạ? 근데 개념적으로 여기가 간단한데 Khái niệm thì nó đơn giản thôi. 컨트롤하는 사람들이 제어하는 사람들이 보면은 이렇게 좀 복잡합니다. Nếu mà khi mà nhìn vào khái niệm thì nó đơn giản đúng không? Nhưng mà khi mà nhìn vào việc vận hành thì nó sẽ phức tạp hơn một chút đúng không? 근데 이제 연료가 들어가면은 Khi mà nhiên liệu đi vào, 온도가 높아져요. thì nhiệt độ sẽ tăng lên. 주로 온도가 높아지는데 부가적으로 Chủ yếu là nhiệt độ nó sẽ tăng lên, còn ngoài ra 보일러 압력도 높아져요. thì áp suất của boiler nó cũng sẽ tăng lên ạ. 그리고 증기량도 커져요. Lưu lượng của hơi nó cũng sẽ tăng lên ạ. 그리고 이제 다른 안으로 공기가 더 들어가면은 Ví dụ nhiên liệu mà không tăng lên nhưng mà không khí tăng lên chẳng hạn, 연소가 활발해져서 thì cái sự đốt cháy
온도, 압력, 유량이 또 변해요. Thì lúc đấy nhiệt độ rồi áp suất và lưu lượng nó cũng sẽ thay đổi. 근데 물이 물만 들어가도 Nhưng mà nếu nước chỉ có mỗi nước đi vào thêm nữa, 다른 건 안 움직이고 물만 들어갔는데도 những cái khác không thay đổi mà thêm nước thôi ạ, 유량이 커지고 thì chỉ có lưu lượng nó tăng lên. 압력도 커지고 온도도 줄어들어요. Lưu lượng tăng lên và sau đó thì áp suất cũng tăng, nhiệt độ sẽ khác, sẽ biến đổi. 그 연료는 보통은 온도하고 직접 관계가 있고 Thường là nhiên liệu thì sẽ có mối quan hệ trực tiếp với cả nhiệt độ. 이 물은 사실은 유량, 압력과 관계 있다. Còn nước thì nó sẽ có mối quan hệ trực tiếp với cả lưu lượng. 그런데 이게 운전이 잘 되려면 어떻게 돼야 되겠습니까? Nếu mà để có năng tốt thì là cái balance, cái cân bằng của nó sẽ phải tốt đúng không ạ? 밸런스는 두 가지입니다. 평형은 Có hai loại là cân bằng. 열평형도 맞아야 되고 Thứ nhất là về cân bằng nhiệt đúng không ạ? 그다음에 매스, 질량의 평형도 Và 맞아야 되는 거죠. về cân bằng khối lượng đúng không ạ? 이게 안 맞으면 운전이 안 될 수도 있어요. Nếu mà hai cái cân bằng này nó không tốt thì việc vận hành của 이게 lò hơi của mình, vận hành boiler của mình sẽ không tốt. 과연 연료하고 물하고 잘 안 맞으면 어떻게 되죠? 온도가 많이 차이 나겠죠. Nhiên liệu và nước của mình không cân bằng thì là nhiệt độ nó sẽ chênh nhau nhiều đúng không ạ? 온도 차이 몇 날까요? Nhiệt độ thì mọi người biết là nó chênh lệch như nào không? 연료가 들어갔는데 물이 그만큼 들어가지 않으면 온도가 높아져서 오히려 튜브가 녹아내려요. Thì nếu mà ví dụ như là nhiên liệu vào đưa vào nhiều nhưng mà nước mình không đưa vào nhiều thì sẽ dẫn đến là việc nóng, nước nó sẽ rất là nóng và nó sẽ nóng cả cái đường ống. 그래서 이 규정치로 다 입력, 연료에 워터가 들어가야 되는데 이 규정치를 컨트롤하는 게 주로 PID 컨트롤을 한다. Thì những cái việc mà điều khiển đúng định mức của từng cái hạng mục này thì nó chính là cái việc điều khiển thông qua PID. 지난번에 수요일에 피드포드, TRC Nói chung mình có hôm thứ tư mới học về TIC, nó Pickwater đúng không ạ? 모델 이런 거 다 여러 가지 말씀드렸죠. Về model là cái mô hình mẫu là mọi người đã học đúng không ạ? 그 중에서 오늘은 PID에 대해서 설명을 드릴게요. 지금. Thì hôm nay thì mình sẽ học thêm về cái PID ạ. 그 PID 컨트롤을 가지고 컨트롤을 해야 되는데 여기에 정확하게 나오는 소식은 이걸 보면서 설명드릴게요. Thì khi mà học về PID mình sẽ hiểu tiếp đến cái phần tiếp theo là về PID ạ. Thì nó sẽ có những cái công thức liên quan đến PID như này. PID는 세트포인트이고 PV가 있죠. PV를 현장에 오는 게 스트레스포인트죠. Thì đầu tiên là mình sẽ PID nó sẽ có set point là cái giá trị mình đạt cộng với PV là cái giá trị quay lại từ thực tế đó. 비교해서 에라 Sau đấy 맞으면 nó sẽ đo sự chênh lệch để làm thành error đúng không ạ? 여기 개인 Xong rồi sẽ đi qua gain của chữ K ấy. 개인 한 다음에 이것을 이티랑 프로포즈를 딜리버리 쪽으로 보냅니다. Để sau này nó sẽ đi qua là internal này, I hoặc là P và D nữa. 그다음에 이 아웃풋은 là iterative ạ. 이 세 개를 더하면 아웃풋인데 이 아웃풋은 밸브로 가는 거예요. Sau khi qua cái PID này thì nó sẽ ra một cái giá trị là giá trị output, giá trị đi ra và nó sẽ làm mở ra lại. 근데 이 아웃풋은 보통은 밸브로 가는데 물계통에서는 다 밸브고요. Ví dụ như đi qua van, ví dụ như hệ thống nước thì toàn bộ sẽ là van đúng không ạ? 물계통에서 있는 밸브로 가는 겁니다. 그런데 Nhưng mà nếu mà là nước thì nó sẽ đi qua, nó sẽ là cái hệ thống tín hiệu đi vào van đúng không ạ? 공기계통 에어에서는 어디로 가는 겁니다. 공기계통에서. Còn nếu mà về không khí thì nó sẽ đi, tín hiệu nó đi về đâu ạ? 공기계통에서 이제 밸브를 댐파라고 있습니다. 댐파. Thì cái damper đúng không? Nước thì gọi là cái van và cái bell, còn ở bên không khí thì là cái damper. 댐퍼 들어보시죠, 댐퍼. Mọi người đã nghe đến cái damper chưa? 그 다음에 연료계통에서는 어디로 보내겠습니까? 연료를 더 넣어라 하면 콜피더로 보내죠. Còn nếu mà về nhiên liệu thì nó sẽ đi đến, tín hiệu nó sẽ đến cold feeder đúng không? Đi đến chỗ cung cấp nhiên liệu. 그런데
근데 이 이득은 거꾸로 취하면 이걸 역수로 하면 적분 시간이 됩니다. 적분 시간. Nó sẽ là phân tích phân thời gian. 인티그럴 타임. 그 다음에 여기는 미분이거든요. 미분에다가 계획에서 미분 계획해서 다 더하기 다음에 실촉각자가 더하는 거죠. Thì nó sẽ có cái công thức là như vậy, sau rồi đến tiếp tục ghi sẽ là chia DE chia cho DT là thời gian nữa, sẽ toàn bộ cái phần đấy nó sẽ cộng với phần OP. 그래서 에러가 없어도 이 값이 항상 있어요. Nhưng mà kể cả khi mà không có error ấy thì luôn luôn là sẽ có cái giá trị OP. OP는 영어로 뭐예요? 아웃풋. sẽ có cái giá trị output ra đúng không? 그 최초 아웃풋에다가 Cái giá trị output lần từ đầu đấy, ngay lúc đầu đấy. 최초 아웃풋에다가 에러가 생기면은 이 값을 연산해서 합하니까 Khi mà mình sẽ có giá trị output lúc đầu đúng không? Nếu mà có thêm error ấy, thì mình sẽ tính thêm error vào cộng vào cái output. 만약에 에러가 양수이면 Ví dụ như error của mình cộng là 이, đường dương ấy, 이 값은 점점 커지는 거죠. thì cái giá trị OP của mình là càng lớn lên đúng không? 그래서 이렇게 되는 거예요. PI에서 P 동작은 에러가 이렇게 생기면 아웃풋은 에러가 계속해서 똑같은 파형으로 밖으로 간다. Khi mà mình xem cái P chẳng hạn đúng không ạ? Khi là khi mà có error ấy là nó sẽ lên dần và nó sẽ theo một đường thẳng song song với cái error đó. 그런데 여기 인티그랄 섹션이 있죠. 적분은 Nhưng mà ví dụ như là về interval tức là tích phân ấy, là khi mình dùng yếu tố y ấy, 적분은 가령 에러가 이렇게 생기면 ví dụ như là có sinh ra error nên nó tăng lên thành đường thẳng kia đúng không ạ? 에러가 생기면 이렇게 유지되고 있죠. Sau đấy thì nó sẽ giữ nguyên cái error này. 그럼 에러가 있는 동안에 적분이 아웃풋을 점점점 증가시키죠. Thì lúc này nhờ cái yếu tố y là bởi vì tích phân ấy, thì là sau đấy cái giá trị output nó sẽ tăng dần dần lên. 그다음에 에러가 여기 이제 줄었어요. Nếu mà error mà thấp xuống nó hạ xuống ạ. 줄어서 계속 유지되고 있죠. Hạ xuống xong rồi nó lại duy trì tiếp thì nó không ổn định. 에러가 줄으니까 아웃풋이 이제 점점 커지지만 천천히 커지는 거예요. Nhưng mà cái giá trị output này nó cũng sẽ tăng lên nhưng mà nó sẽ tăng dần, nó sẽ tăng chậm hơn. 이해가 가십니까? Mọi người hiểu không ạ? 그 다음에 이제 미분은 Xong rồi đến phần là yếu tố y đúng không ạ? Yếu tố D đúng không ạ? 에러가 이제 커지면 Ví dụ như là error mà nó tăng dần lên ạ. 미분은 기울기이기 때문에 이거 분의 요거 하면 상수로 Yếu tố y nó là vi phân mà, thế nên là nó sẽ tăng dần lên rồi nó sẽ về ổn định. 그런데 이 기울기가 바로 이것이거든. Khi nào nó tăng dần lên phần dưới thì Đúng, nó sẽ thành cái đường ngang. 여기 기울기가 틀렸죠. Thì bên trên cái độ dốc của nó sẽ dần nó thấp xuống đúng không ạ? 그래서 미분기의 출력은 줄어듭니다. Thì sau đấy thì là output của nó sẽ thấp xuống ạ. Cái giá trị output nó sẽ giảm xuống. 그래서 이 수학식으로 해서 밸브를 컨트롤 하게 된다 이런 뜻이고요. Thì tức là PID là nó sẽ dựa theo cái công thức như trên bảng ấy để nó tính ra và cái giá trị output ạ. 그럼 이 밸브가 이 수위 레벨을 가져와서 컨트롤 해야 되겠죠. 이렇게 Nó sẽ là khi mà có giá trị error đưa về thì nó sẽ đưa về PID rồi nó sẽ điều chỉnh để nó sẽ điều khiển để mở van. 그래서 만약에 이 셋 포인트를 Ví dụ như là set point lúc đầu ấy ạ. 셋 포인트를 이렇게 변경시킬 수 있겠죠. 운전원이. Khi mà mình vận thì mình điều khiển đúng không? Mình sẽ thay đổi, mình tăng lên cái giá trị mình set point ban đầu. 그렇게 할 수 있겠죠. Thì mình sẽ tăng lên đúng không? 그러면은 파형이 Thế thì cái đường cong này nó sẽ như nào? 아주 전형적인 파형이 이렇게 된다. 이런 Và, 뜻이죠.
có cái đường cong đi lên thì nó sẽ thành một cái đường cơ bản như trên hình vẽ đó. 그래서 이 파형은 무엇을 나타내겠습니까? Cái đường cong này thì nó sẽ biểu hiện cái gì ạ? 이 레벨입니다, 레벨. Nó sẽ là cái cấp, cái mức của cái phần đó. 이 레벨 이 레벨도 되고 요거 높이일 수도 있고 이거 두 가지가 있습니다. Nó có thể là level, tức là cấp của phần kia, hoặc là có thể là giá trị output thì đầu ra ở phần phần cái van là sau, ở phần sau CID ạ. 그래서 그렇게 변경시켰을 때 쭉 올라가다가 Khi mà mình tăng giá trị set 올라가게 point lên, 합니다. sau rồi nó sẽ tăng dần lên rồi dần dần nó hạ xuống và nó sẽ lên xuống như vậy. 그러다가 이제 안 변하는 그런 거예요. Sau đó thì nó sẽ về một cái giá trị ổn định và nó sẽ không thay đổi nữa. 그래서 이거를 이제 분석할 때 Khi mà mình phân tích cái giá trị này, 이제 셋 포인트를 이렇게 변경시켰을 때 khi mà mình thay đổi giá trị set point theo cái đường dọc đó, 이 수위가 변동하는 것은 좀 시간이 걸립니다. 변동 nhưng 시작 mà 때까지. để cái giá trị nó thay đổi theo thì nó sẽ phải mất theo một cái khoảng thời gian thì nó bắt đầu thay đổi cả. 그래서 그것을 딜레이 타임이라고 한다. Cái phần đấy thì mình gọi là delay time, tức là thời gian trễ. 그 다음에 파형이 이렇게 변했을 때 Khi mà đường cong nó đi lên như vậy ạ, 10%에서 thì bắt đầu từ 90%까지 từ 10% cho đến lên đến 90% cái giá trị của mình. 걸리는 시간을 라이징 타임, 상승 시간이라고 합니다. Thì cái thời gian mà đi lên từ 10% đến 90% thì nó sẽ gọi là rise time, tức là thời gian nó tăng lên. 그 다음에 목표치, 목표치가 여기인데 Mục 목표치에 tiêu của mình sẽ là cái đường thẳng đấy đúng không ạ? 목표치에 어느 정도 도달하는 것 데드밴드 안에까지 도달할 때의 시간을 세틀링 타임이라고 합니다. 정령 시간. Tức là khi mà cái thời gian nó lên được đến gần với lên được với cái mục tiêu của mình thì là cái sẽ là thời gian đạt mục tiêu. 그리고 이런 여러 가지 용어가 있고요. 이런 기초적인 용어를 좀 기억하는 게 중요합니다. Thì đây là những cái từ ngữ cơ bản nhé mà mình nhớ là được. 그런데 이 지연은 왜 생기겠습니까? 지연 시간. Thì tại sao cái thời gian trễ này nó lại có? 지연 시간 왜 생기는지 혹시 대답 가능하실 분 계세요? Có ai biết là tại sao nó lại có cái thời gian trễ như vậy không ạ? 제가 대답을 드릴게요. Thế thầy sẽ giải thích ạ. 지연 시간은 Tại sao lại có thời gian trễ ạ? 여기서 밸브를 이렇게 열지 않습니까? Khi mà mình mở van ở đây đúng không ạ? 이걸 움직여서 Khi mà mình thay đổi giá trị set point 움직이면 에러가 생깁니다. thì lúc này error nó sẽ có đúng không ạ? 그 다음에 이 같이 저것처럼 연산해서 Sau rồi mình sẽ tính vào cái công thức kia để ra được cái giá trị output Đấy, mà đi qua lúc này PID nữa. 밸브가 열려요. Sau rồi nó sẽ mở van đúng không ạ? 그러면 밸브가 열리면 물이 이렇게 흘러가는데 Khi mà mở van thì nước nó sẽ đi qua van đúng không ạ? 물이 여기 배관까지 흘러가는데 시간이 걸리겠죠. Thì nước nó sẽ phải có thời gian thì nó đi qua thì nó được đúng không ạ? 그 다음에 수위로 나타날 때가 그 시간이 걸려요. Thì sau đấy thì nó sẽ khi mà đi vào cái bể ấy, thì nó cũng phải có thời gian thì nước nó mới thay đổi được đúng không ạ? 그러니까 지연이 생기는 거죠. Thế nên là nó mới có cái thời gian trễ là chính vì là như vậy 그렇겠죠. đúng không ạ? Tại vì thời gian nước chảy vào đường ống rồi thời gian làm cho cái mức nước nó thay đổi. 그리고 이 밸브에서 배관 길이가 길면 지연이 크겠죠. Thì cái đường ống càng dài thì cái thời gian trễ nó sẽ càng nhiều. 그 다음에 이 탱크가 반지름이 크면 지연이 큰 것이죠. Và cái diện tích cái bán kính cái đường kính của cái bể này nó càng lớn thì nó sẽ càng mất nhiều thời gian để nước nó tăng ấy. Thì thời gian trễ nó cũng sẽ dài hơn. 그다음 그렇게 이런 용어를 좀 정리하고요. Thì 그다음에 PID는 이런 식으로 아까처럼 그림을 컨트롤러가 여기 PID가 đây 있죠. là chính là cái sơ đồ của PID đó. 아까 그 OP는 MV라고 하는 책도 많이 있습니다. 원인프
manipulated Nó the sẽ coi xong nó sẽ đi qua phần controller đúng không ạ? Cái OV cũng còn nhiều cái chỗ nó sẽ viết là MV ấy. 그리고 이 드라이브로 보는데 이 드라이브는 밸브입니다. 밸브. Cái drive là cái van đó. Mình vẽ biểu cái van. 그리고 이 컨트롤러 드라이브는 압력, 온도, Ví dụ 위랑 như 이런 거죠. CV sẽ đi qua là ví dụ như là áp suất hoặc là nhiệt độ. 그래서 전반적으로 이 그림은 다른 책으로 이렇게 Vì 나타낸다. cũng có sách nào sẽ viết cái phần PID control ở như ở phía bên dưới đó. 그런데 PID 컨트롤 아래 수식이 어떻게 될까? 이렇게 되는 거죠. Còn cái công thức của PID khi viết ra thì nó sẽ như nào là sẽ nói lên cái trên bảng của nó. 근데 이제 여러분들 저 수식이 여러 가지가 있어요. 수식이. Có rất là nhiều, có rất là nhiều công thức ạ. 이러한 수식도 있고요. Cũng có nhiều công thức nó viết được 이런 ạ. 수식이 있고. 네, 어떤 메이커는 Tùy theo có cái nhà sản xuất thì họ lại viết khác ạ. 이렇게 하는 데도 있어요. Cũng có bên thì họ lại viết thành công thức như vậy. 이 차이는 이 개인이 바로 밖에 있는 거죠. Cái khác là có các cái phần game này đúng không ạ? Game là một bộ. 이 개인이 근데 이거는 바로 안에 있어요. Cái này thì nó sẽ nhân ở bên ngoài, còn cái này nhân ở bên trong. 그래서 이 개인이 원래는 비례에 대한 개인인데 이 개인이 바로 밖에 있으니까 적분에도 영향을 주고 미분에도 영향을 주는 Bình 거죠. thường cái game này đúng không ạ? Là cái K này là game đúng không ạ? Nếu mà nó ở bên ngoài thì nó sẽ ảnh hưởng đến cả error cũng như là ảnh hưởng đến cả phần tích phân. 그런데 이거는 이 개인은 비례에만 영향을 줍니다. Lúc này thì nó chỉ nếu mà cái game nó ở bên trong thì nó chỉ ảnh hưởng đến mỗi phần này, phần error này thôi. 그래서 이거는 적분에는 영향을 안 주는 거죠. Thì nó sẽ không ảnh hưởng đến phần tích phân là phần y á. N이 아주 쉽죠. 아주 쉽죠. Nhìn mọi người thì công thức là mọi người thấy nó rất dễ đúng không ạ? 그렇죠. 예. 그런데 옛날에는 PID 컨트롤러가 기계하고 공기로 했어요. 기계식, 공기식. Thì ngày xưa là nó sẽ có, ngày xưa PID là có dạng cơ khí rồi có dạng không khí á. 공기, 공기. 우리 이 공기. Dạng không khí, dạng air. 이게 공기로 밸브 움직여요. 얘네. Có cái là nó sẽ thay đổi bằng khí á, van khí á. 우리가 공기로 PID 컨트롤러를 공기식으로 만들었을 때 그때는 전자 기술이 발달하지 않았을 때 Cái thời mà thay đổi dùng PID xong rồi mình điều khiển các cái van bằng van khí thì là cái thời đấy là kỹ thuật số, có nghĩa là cái dạng số nó chưa được phát triển. 그래서 그때 만들 때 이런 형식이 만들기 쉬웠어요. 그때. Lúc đấy là cái dạng PID theo cái công thức này thì nó làm ra nó sẽ dễ. 그런데 요새는 이제 그 전자 소자가 발달하고 더욱더 컴퓨터가 발달해가지고 Bây giờ thì là kỹ thuật về máy tính rồi kỹ thuật điện tử nó đã phát triển hơn rồi. 디지털 컨트롤 시대가 됐어요. Thì 요새. nó đã thành là digital control rồi đúng không ạ? Là điều khiển điện tử rồi. 디지털 컨트롤은 우리가 보통 쓰는 컴퓨터나 컴퓨터 이런 것들이 CPU를 가지고 있는 거죠. CPU. Thường là máy tính thì bao giờ nó cũng có CPU đúng không ạ? CPU ấy ạ. 예전에 공기식이나 기계식 전자식으로 할 때는 CPU가 없었는데 지금은 디지털식으로 하는 게 CPU가 생긴 거죠. Thì ngày xưa là khi mà nó dùng điều khiển cơ hoặc là điều khiển van khí ấy, thì nó sẽ không phải là điều khiển điện tử thông qua CPU như bây giờ. Bây giờ thì nó đã có máy tính đã có CPU rồi.
CPU가 생기면서 이걸 그대로 옛날 거 그대로 컨버전하는 그런 회사도 있고 Thì khi mà bây giờ có CPU mình điều khiển điện tử ấy, thì cũng có những công ty mà họ đưa cái công thức này thành công thức điện tử. 그런데 어떤 회사는 이걸 버리고 요걸 취했어요. Thì cũng có những cái công ty họ là sử dụng là công thức mới như thế này. 여러분들은 지금 여기에 컨트롤러가 뭡니까 종류가? Cái controller của mình là loại nào ạ? DCS 종류가 뭐죠? DCS Obama của Emerson. của Emerson à? 에머슨. Emerson. 에머슨은 요겁니다. Emerson thì là công thức này. 에머슨 컨트롤러는 요걸 써요. Emerson cái controller của Emerson là dùng cái này. 그 다음에 한유에는 요걸 써요. Còn Honeywell thì là dùng cái này. 디멘스 Hoặc là Siemens. 요걸 써요. Hai công ty kia thì dùng công thức như này. 에머슨 G 요걸 써요. Còn Emerson với cả là GE thì dùng công thức bên dưới. 근데 저 아까 저 그림이 Cái 이게 이렇게 움직이는 것보다 이게 그냥 가서 이렇게 움직이는 게 더 이쁘죠. đường cong ấy thì nó lên xong rồi nó hạ xuống thì nó sẽ không đẹp bằng là đường cong lên dần dần như này là đường cong đúng không ạ? 이걸 이렇게 움직이는 게 보기 싫으면 이렇게 단순하게 움직이게 하면 좋겠죠. Thì tức là nó lên rồi nó lên xuống như thế thì nhìn nó sẽ không tốt đúng không ạ? Thì 그래. khi mà nó lên một thành một đường cân đối lên thành một đường cong từ dưới lên trên thì nó trông nó sẽ đẹp hơn. 그러려면 어떻게 해야 될까요? 이걸 조정합니다. Thế thì mình sẽ làm thế nào là mình sẽ điều chỉnh cái ca ấy 또는 이걸 조절하든지 hoặc là 또는 điều 이걸 chỉnh 조절하든지 ca C hoặc là điều chỉnh ca I ạ, hoặc là điều chỉnh ca D ạ. 그거를 튜닝이라고 하는 Thì cái đấy thì gọi là tuning là điều chỉnh. 그런데 여러분들 한번 생각해 보세요. 이렇게 생긴 PID들은 Nhưng mà nghĩ xem phía trên cũng có là cái công thức tính PID đúng không ạ? 이 K를 조절하면 여기도 영향을 미치고 이쪽도 영향을 미치고 이쪽도 영향을 미치겠죠. Thì khi mà chỉnh mỗi cái kênh như là cái ca ấy, thì nó sẽ ảnh hưởng cả phần bên trong error, cả phần tích phân, cả phần vi phân đấy, đúng không ạ? 그런데 여러분들 가지고 있는 에머슨 컨트롤러는 조절하면은 여기는 영향을 안 미칩니다. Nhưng mà ví dụ như là theo công thức của Emerson và hệ thống mình dùng ấy, thì khi mà mình thay đổi cái kênh ấy là nó chỉ ảnh hưởng đúng vào cái phần error là trước ạ. 그래서 여러분들 가지고 있는 에머슨 컨트롤 튜닝하기가 쉽겠어요? 아니면 어렵겠어요? Thế thì mọi người nghĩ là khi mà kèm theo cái công thức mà Emerson thì khi mình điều chỉnh nó sẽ dễ hay là khó ạ? Khó ạ? Dễ hơn chứ, Ờ. em sẽ dễ hơn chứ. 어렵다고. 거꾸로 Dễ hơn chứ, Nó em sẽ dễ hơn. 더 쉬워요. 더 쉽지. 더 쉬워요. 왜냐면 이거는 여기에서 비례를 조절하려고 했을 때 이거까지 생각을 미리 하고 있어야 돼요. Nếu mà theo công thức bên trên khi mình thay đổi cái kênh ấy, thì mình sẽ phải nghĩ đến cái phần sau về cả phần tích phân và vi phân đằng sau đúng không ạ? 근데 이거는 여기 K를 조절했을 때 적분, 미분은 생각 안 해도 돼요. Nhưng mà khi mà mình đổi kênh theo công thức ở bên dưới ạ, thì mình sẽ không nghĩ vì là cái phần tích phân và vi phân đằng sau là nó không thay đổi thì mình sẽ không cần tính toán phần đằng sau nữa. 그러면 이제 이걸 뭐라고 하면 되겠습니까? 이거는 Cái đấy thì có thể gọi là gì? 간섭형이다. Đây là dạng gián tiếp. 이거는 그럼 이름 한번 붙여보세요. 뭐라고 붙이면 좋을까요? Thì cái dưới thì mình nghĩ tên của nó gọi là gì? Còn ở dưới là dạng độc lập ạ.
여러분들은 아주 운이 좋습니다. Thế là mọi người là may ạ, vì mình dùng cái dạng ở dưới. 그런데 앞으로 혹시 여러분들이 공부를 좀 해서 PID에 대해서 연구하고 현장에서 실험을 하고 그럴 때 나중에 논문을 쓴다든지 사람들한테 발표를 한다든지 그럴 때는 다 이걸로 해야 돼요. 이걸. Nhưng mà ví dụ như là ai trong trường hợp ví dụ ai mà sau này trở thành người nghiên cứu riêng về điều khiển PID chẳng hạn, mình viết luận văn hay là mình phát biểu ấy, thì bao giờ cũng sẽ phải dùng công thức ở bên trên. 왜냐하면 이 간접병을 가지고 모든 사람들이 연구를 하고 있어요. Tại vì tất cả các nghiên cứu khoa học liên quan đến PID thì đều dùng cái công thức bên trên, cái công thức dạng 그 연구가 1920년대부터 시작됐어요. những cái nghiên cứu đấy nó bắt đầu từ những năm 1920. 그래서 어느 책이든지 여러분들이 대학에 다니는 때 자동제 책, 그다음에 시중에 나와 있는 자동제 책, 자격증 책 이런 거에 있는 PID 컨트롤러 전부 다 여기 Những sách mà mình ví dụ mình học ở trường về hệ thống điều khiển tự động này, hoặc là mình đi thi những cái bài thi liên quan đến hệ thống điều khiển tự động thì thường là nó sẽ phải đều là trong sách và trong các bài thi thì nó đều dùng công thức phía bên trên. 무슨 뜻인지 이해하시겠죠? 그다음에 여기서 여기 정확한 얘기가 많이 있는데 Tiếp tục là mình sẽ 이걸 이제 현장에서 일하시면서 좀 공부를 하시고 cái phần này rồi có thể đọc trong tài liệu thầy để áp dụng khi mà mình ra thị trường. 지금 여기 넘어가는 것은 제가 지금까지 다 전체 얘기를 드린 겁니다. Những cái phần đằng sau là thầy đã giải thích ở trên bảng rồi đó. 근데 이거는 좀 생각을 해봐야 돼요. 비례대회에서는 아웃풋이 에라에다가 혹시 반대편으로 이렇게 보여주세요. 네, 제가 보여요. 비례대회에서는 Về cái tác động tỷ lệ á, 그 에라에 직접 비례하는 출력을 내요. 컨트롤러. và đầu ra của bộ điều khiển thì nó sẽ tỷ lệ trực tiếp với cả error là tỷ lệ trực tiếp với sai lệch ạ. 그래서 정상 상태의 에라가 불가피하다. Thế nên trong tình trạng này bình thường thì nó sẽ không tránh khỏi được việc mà có sai lệch tĩnh ạ. 그리고 아웃풋은 에라에다가 이득 곱한 만큼이다. Thì output thì nó sẽ bằng là cái error nhân với cái giá trị gain nhé. 그래서 에라에다가 곱하는 이 값을 이득이라고 합니다. 이득, 게인. Đó, thì cái e t nhân với t thì nó sẽ là mình sẽ gọi là gain ạ. 그다음에 비례대라는 말이 있어요. 비례대. Sẽ có cái giải tỷ lệ. 이 비례대는 줄여서 PB 이렇게 쓰는데 Giải tỷ lệ là mình sẽ viết tắt nó là PV là cái proportional band nhé. 이득을 거꾸로 해서 100%를 곱하면 비례됩니다. Thì nó sẽ là PV của nó sẽ bằng 1 chia cho với cả gain nhân với 100% nữa. 그러니까 어떻게 되겠습니까? 개인이 작으면 비례대가 큰 거예요. Thế tức là khi mà gain mà nhỏ ấy. 그리고 어제 주파수 컨트롤 시간에 이거 잠깐 얘기했었죠. Thì mình có nhớ hôm qua lúc mà nói về tần số ấy ạ, thì mình có cái công thức này đúng không ạ? 어제 주파수 컨트롤 시간에 주파수 에라에다가 개인 곱했잖아요. Như hôm qua là cái tần số ấy, sau đấy thì mình cũng sẽ phải cái error của tần số sẽ nhân với cả gain. 베트남에서 25가 될 거라고 했죠. Thì nhớ hôm qua là cái số của mình sẽ là số 25 ở Việt Nam nữa ạ. 그리고 그 개인을 거꾸로 해서 퍼센트로 나타내면 비례대라고 했죠. Thì khi mà mình quay mình sẽ chia ngược lại thì nó sẽ trở thành là nhân phần trăm. 그리고 여기서 개인이나 비례대 이것들은 학교에서 배우는 그런 용어들이고요. Thì những cái công thức này là hầu hết là sẽ được học ở nhà trường nữa, chính ở trường nữa. 여러분들이 이제 학교가 아니고 현장에 오셨으니까 현장에서는 그 기능에 맞게 이름들을 다시 이렇게 정리하는 거죠. Ở trường thì nó có thể biết này, ví dụ như ở nhà trường thì mình sẽ có những cái tên gọi khác nhau khi mà mình để nó phù hợp với cả nhà trường của mình. 그리고 비례 제어는 아까 얘기한 것처럼 이렇게 단순하게 두고요. 적분은
여기 이제 중요한 게 적분은 Nhưng mà đầu tiên vừa rồi là cái trang trước là điều kiện là nguyên tố là điều kiện phi đúng không ạ? Còn bây giờ thì là ai đó PDA로부터 어쩔 수 없이 발생되는 에러를 없애는 거예요. thì nó sẽ loại bỏ những cái error thì theo cái thời gian ấy. 이 에러를 없애면 어떻게 됩니까? Nếu mà mình loại bỏ dần error thì nó sẽ như nào? 에러를 없애면은 셋 포인트하고 실제 현장에 오는 값이 정확하게 일치하는 거예요. Khi mà mình loại bỏ hoàn toàn error thì là cái giá trị từ đầu ra giá trị feedback của mình sẽ bằng đúng với cái giá trị set point. 혹시 딜의 제어만 쓰면 정상한테 에러가 생긴다는 것을 혹시 이해하고 계세요? Như thầy đã giảng mọi người hiểu là tại sao khi mà mình vận hành nếu chỉ có vận hành tỷ lệ ấy, là cái yếu tố pi ấy, là lúc nào nó cũng sẽ có một khoảng error đúng không ạ? 이해하고 계시나요? Hiểu đúng không ạ? Dạ. 그리고 딜의 제어 때문에 딜의 제어만 쓰면 셋 포인트하고 피드백이 편차 차이가 나서 본인이 원하는 값에 피드백이 도달 안 하니까 그 피드백이 원하는 값을 도달하기 위해서는 이 잔류 편차를 제거하는데 적분을 가지고 한다. Thì tức là khi mà mình điều khiển bằng cái tỷ lệ ấy, tức là điều khiển yếu tố pi ấy, thì bao giờ nó cũng sẽ có một cái khoảng chênh lệch giữa cả giá trị set point cũng như là cái giá trị feedback đưa về, và để giảm cái phần error, để giảm cái phần khoảng cách giữa set point với cả cái giá trị thực tế ấy, thì mình sẽ phải dùng thêm yếu tố y, và mình sẽ phải dùng theo interval nữa thì mình mới giảm được cái error này xuống ạ. Hỏi đơn giản là gần như có phải là giống gần như để mà dung phế á, thì nó sẽ có một khoảng chênh lệch giữa cái đặt về thì thực tế ấy. Đúng không? Giá trị set point là giá trị mình đặt với Chứ giá trị không phải là thực tế không phải là nữa. giống như kiểu mình đưa khi áp khiển này và cái xử lý mà có lò xó á. Thì khi mà mình chỉ có tỷ lệ á, thì mình sẽ đối lên mà lớn á, thì mình sẽ chấn và áp khiển sẽ lớn. Nhưng mà khi mà tới bên giá trị đích ấy, thì đối lên sẽ nhỏ ấy. Cho nên khi mà nhấn được giá trị tỷ lệ đó thì nhấn vào á, thì cái lúc áp khiển sẽ nhỏ. Cái lúc cái lò xó này nó đầy ngược lại, cho nên là sẽ cân bằng được một giá trị dừa, chứ là không bao giờ còn là nó tỷ lệ so với cái sai số ấy, cho nên là sẽ không bao giờ để giá trị đích được, nó sẽ chỉ cân bằng cái lò xó ở đó ấy. Cho nên nó sẽ Đang nói về điều khiển cái lò xo đó hả? ý là cho cái ví dụ thực tế về cái bé ấy, những cái nhớ thấy những cái như một số người khác không biết đấy, thì nhớ thấy giải thích nó giống cái ví dụ đó thì có thể Ví giải dụ thích một cái ví dụ thực tế đúng không? những cái điều khiển nào cái này mà điều khiển lò xó đấy, Cái đấy đúng không? cái này mà điều khiển xử lý của lò xó. 이거 P랑 I 설명하실 때 P랑 I 아시죠? P랑 I 설명하실 때는 그냥 이렇게 이론적으로 설명하면 이해하기 어려울 수 있으니까 실제로 현상으로 뭐 예를 들어 압력을 조절하거나 아니면 그 스프링 있잖아요. 그거에 대해서 설명하거나 현실적인 예시를 해달라고 하는. 이거를 그러면 이거를 Thầy giải thích về cái water tank được không? Hay là phải đúng cái
포인트가 50톤이고 ví dụ như lúc đầu mình đang đặt là 50 tấn trên một giờ nhé. 피드백이 플로우가 지금 오고 있습니다. Thì nó sẽ có cái feedback lại để đúng lưu lượng thực tế của mình là bao nhiêu này. 여기는 오리피스고요. Nó là cái Olympus. 오리피스. 그러면 원래 이제 여기 때는 Khi mà nếu mà là ở trong trường hợp lúc đầu là 0 tấn trên giờ ấy, 이제 여기면 여기 닫혀 있고 thì van nó đang đóng đúng không? 실적까지 닫혀 있고 Thì giá trị output lúc đầu cũng là 0 đúng không ạ? 그다음에 여기 플루도 없죠. Lúc này lưu lượng cũng không có đâu mà không. 여기 유량이 없습니다. 근데 사람이 만약에 30톤 Bây giờ giả sử như mình đặt là giá trị ban đầu là 30 tấn trên giờ ấy ạ. 운전원이 이렇게 30톤이라고 치면 Lúc này người vận hành người ta cho vào là 30 tấn trên giờ ấy. 어떻게 되겠습니까? 여기가 에러가 30 나오죠. Thì lúc này là error nó sẽ ra là 30 đúng không ạ? 그럼 여기가 에러가 30 나오니까 3을 곱해서 이쪽으로 밸브를 열으라고 하겠죠. Xong rồi nó ra là 30 error này sẽ nhân với 3 rồi nó đưa tín hiệu xuống dưới để mở 그러겠죠. van. 이 밸브는 사실 이 신호는 하이드 20mA로 현역을 합니다. Rồi là nó sẽ biến thành một cái tín hiệu là từ 4 cho đến 20 mA để đưa xuống van. 그다음에 이것도 역시 하에서 20mA로 현역으로 오는데 Và cái feedback của nó thì cũng sẽ chuyển thành cái tín hiệu từ 4 cho đến 20 mA. 여기서 벡터는 검출해서 하이드 25 신호를 보내는 거예요. Tức là nó sẽ check được là từ 0 cho đến 100 tấn trên giờ lưu lượng của mình. Nó sẽ chuyển lại ngược lại thành cái tín hiệu là 4 cho đến 20 mA. 근데 이거는 프로 트랜스미터예요. Thì nó là cái bộ chuyển đổi lưu lượng đó. 프로 트랜스미터에는 이게 사부터 파워가 들어갑니다. Nó sẽ là có lưu lượng là 24V đúng không? 그렇죠? 그럼 파워가 들어가서 만약에 여기에 유량이 흘러가면 여기서 벡톤이 흘러가면 이거를 420mA로 바꾸죠. Thì nó là cái bộ chuyển đổi từ cái lưu lượng từ bao nhiêu tấn trên một giờ trở thành bao nhiêu mA đó. 그래서 여기에는 카드가 한 장 있는데 Ở đây nó sẽ có một cái khác và một cái thẻ. 아날로그 인풋 카드가 있는 거예요. Nó có một cái analog input card, tức là một cái thẻ analog, thẻ số đấy. 그 다음에 여기는 뭐가 있겠습니까? 아날로그 아웃 카드가 있는 거예요. Nó sẽ có một cái analog output đúng không 그렇죠? ạ? Là cái thẻ đầu ra và cái thẻ đầu vào. 그리고 이 사운트는 이 아날로그 아웃 카드로 가는 거예요. Thì là cái 그렇게 되죠? 뭐 어떻게 하는 거 아니에요? 아, 여기 경렬로 이거 따서 이렇게 여기도 24번 쓰네. Nó cũng đều là hai bên đều là 24V hết, hai ở phía bộ chuyển đổi nó sẽ chuyển sang 24V cũng ở phía cái analog output đó. 여기가 사 Rồi nó cũng sẽ chuyển đổi tín hiệu là 4 cho đến 20 mA. 그리고 여기가 사 그럼 이거를 여기서 100%로 바꿔서 컨트롤 로직에다가 이렇게 넣는 거예요. Nó sẽ đổi thành là từ 0 cho đến 100%, sau đó lại điều đổi là 100% nó sẽ đưa vào logic. 여러분들 컨트롤 로직. Và nó sẽ đưa vào cái logic của cái điều khiển của mình ấy. 그리고 여기서 하면서 이것도 0에서 100톤이 0에서 100%이기 때문에
이렇게 30%가 오고 여기는 0%니까 처음에 Lúc đầu thì là bởi vì khi mà mình chưa vận hành thì nó sẽ là không đúng không? Thì nó sẽ là 0%. 에러가 30%가 나서 Thế nên là nó sẽ sinh ra một cái error là 30%. 이거 너무 크니까 1 에러 개인 1이라면 30%가 아니까 여기 30%가 맞아. Ví dụ kia là 1 chẳng hạn. Thì 30% khi mà đi qua ấy, thì nó sẽ vẫn là 1 đúng không? 30%가 Là 오면 30% đúng không ạ? 420mAh에서 30%는 몇 mAh 정도 되겠습니까? Ví dụ từ 4 đến 20% thì nó cũng sẽ có là từ 0 đến 100% đúng không ạ? 약 8.5 mAh 정도 되겠죠. Ví dụ như 30% thì nó sẽ khoảng 8 mA chẳng hạn. 8.5 mAh가 Còn 되면 이게 8.5 mA 밸브를 딱 열죠. 8.5% 열죠. thì nó 30% sẽ 열죠 이게. sau đấy nó sẽ gửi tín hiệu để mở 그러면 30%. 밸브가 열리니까 여기 이제 물이 흘러가죠. Thì lúc này là nước nó sẽ đi qua đúng không ạ? 물이 흘러가면 얘가 공출해서 이제 여기였던 게이 값이 커집니다. Thì lúc đấy là nó lại xác định được là lưu lượng nước, thì lúc này giá trị của nó sẽ tăng lên đúng không ạ? 커지면 이 에러가 30이었던 게 줄어요. Khi mà giá trị nó tăng lên, nó đưa lên thì cái error nó sẽ nhỏ lại. 이게 줄면 이제 밸브가 닫히죠. Cái lúc này van nó sẽ đóng lại đúng không ạ? 그렇게 됐을 때 Nếu mà khi mà được tình trạng là như thế ạ. 셋 포인트를 Đây là set point đúng không ạ? 30%로 변경했을 때 Mình đổi lên thành 30 tấn trên một giây, trên một giờ, từ 0 lên 30. Sa số nhỏ là thì mình đọc văn này văn để đi 여기를 30%로 변경했을 때 Thì là tức là mình đổi từ 0 lên đến 30 phần, lên tăng lên 30%. 약간 시간 제한을 가지고 Nó sẽ có một cái phần thời gian trễ này. Rồi nó sẽ tăng dần dần lên theo cái đường cong cái kia đúng không ạ? 이렇게 됩니다. 실제 플루는 Đấy là cái lưu lượng thực tế ấy. 이렇게 되고 Thì cái lưu lượng tức là lưu lượng feedback đưa lên ấy. 그래서 PGL에서는 여기에 혈차가 이렇게 나는 것이죠. Khi mà là P đúng không ạ? Thì nó sẽ có một cái phần là bao giờ cũng chênh lệch giữa feedback với cả cái giá trị set point ban đầu 그렇겠죠. đúng không ạ? 그런데 만약에 이거는 15%로 했다. Ví dụ như khi mà mình đổi là nó chỉ tăng lên 15% thôi chẳng hạn. 그럼 피드백은 이렇게 돼서 Thì feedback của nó cũng 만약 이게 에러가 5%라면 ví dụ như error của mình nó là 5% chẳng hạn, cái độ chênh lệch của nó là 5%. 여기 15%라면 Ví dụ mình Điều đổi kiện. là mình tăng lên có 15% thôi chẳng hạn. 여기는 얼마겠습니까? Thì error nó sẽ khoảng bao nhiêu ạ? 2.5. 2.5. 정확. Đúng rồi. 25%. 2.5%. 그런데 만약에 여러분들이 생각을 해보세요. 컨트롤을 했는데 왜 셋포인터가 피드가 안 받느냐? Khi mình điều khiển mình sẽ nghĩ là mình đã để set point rồi mà tại sao feedback dòng thực tế nó lại không đúng với cả set point đúng không? 만약에 셋포인트가 15%인데 Ví dụ set point của mình là mình sẽ tăng lưu lượng lên 15% ạ. 피드백도 15%가 되면 에러가 없죠. Nếu mà error của mình mà cũng là trở lại là feedback của mình cũng là 15% thì là error của mình không có đúng không? Nó sẽ là không đúng không ạ? 에러가 없으면 여기 0이 되지 않습니까? 에러가 없으면 이게 0이니까 여기도 0. Nhưng mà nếu không có ấy, thì là nó xuống nó cũng sẽ là tín hiệu là không đúng không ạ? 이게 0이면 밸브가 이쪽으로 4mAh가 가는 거예요, 현장으로. Nếu mà không thì nó sẽ quay về giá trị ở dưới, nó sẽ chuyển đổi tín hiệu là 4 mA. 그럼 밸브가 닫히는 거죠. Thế thì
van nó sẽ không mở. 닫혔으면 여기에 유량이 있겠습니까? Nếu mà nó không mở, nó đóng như vậy thì tức là sẽ không có lưu lượng đi qua đúng không? 유량이 없죠. Đúng không? Nó sẽ không có lưu lượng đi qua. 유량이 없는데 어떻게 유량이 15% 흘러간다고 할 수 있겠습니까? 안 맞는 거죠. Thì bởi vì là nó đóng như thế thì làm sao mà mình lại đưa lấy lại được đúng cái lưu lượng ở ngoài hiện trường là 15% được đúng không ạ? 그래서 TDR에서는 이 혈차가 있어야만이 정상적인 컨트롤을 준다. Thế nên là ở cái PID của mình thì bao giờ nó cũng phải có một cái phần error nhỏ thì nó mới vận hành được chính xác, vận hành được bình thường. 이해하시겠습니까? Thì hiểu phần này đến đoạn này rồi đúng không ạ? 네, 뭐 그렇겠네. 그렇고 그런데 이걸 만약에 30이 아니라 40, 50, 60으로 하면 이건 Nếu mà chẳng hạn như là không phải 30 nữa mà 40 này, 50, 60 nữa 이 피드백은 어떻게 되겠습니까? thì cái feedback của nó sẽ như nào? 혈차는 더욱더 커집니다. Thì độ chênh lệch của nó càng ngày nó sẽ càng lớn đúng không ạ? 얼마겠습니까? 이거는 직관적으로 볼 때 7.5%가 나는 거죠. Ví dụ nó sẽ tăng lên khoảng là 7, cái độ chênh lệch của nó sẽ là 7.5% chẳng hạn. 그렇죠. 그러면 이 7.5%가 여기 이거에 열려서 52.5% 열고 있는 거예요. 요만큼 흘러가게 만드는 거예요. Tức là nó chỉ mở một phần để vẫn có một phần chênh lệch của cái lưu lượng đi qua. 여기 에라가 딱 보니까 5% 에라가 요만큼을 유지하고 있는 거죠. Tức là nó sẽ duy trì ổn định một mức là lúc nào cũng có error là 5%. 여기는 에라 2.5%가 요만큼 유지하고 있는 거죠. 이 값이 점점 줄지 않습니까? Thì dần dần là nó sẽ nhỏ lại dần đúng không ạ? 그렇죠. 그런데 운전원은 이거 싫어해요. Nhưng mà ví dụ như là người điều khiển thì mình sẽ không thích cái là ví dụ không thích là có chênh lệch chẳng hạn. 그래서 운전원들은 이 에라가 없어지기를 바라는 거예요. Thế thì người điều khiển hệ thống sẽ mong muốn là bỏ, sẽ giảm dần được cái error này đúng không ạ? 그럼 뭐 어떻게 해야 될까요? Thế thì mình sẽ phải làm như nào? 이 에라를 가져다가 이렇게 합해놔요. Mình sẽ đưa thêm ngược lại, mình sẽ đưa thêm một đường và cộng xuống bên dưới. 그러면 어떤 현상이 벌어지냐? Khi mà mình đưa thêm một cái tích phân vào thì nó sẽ có một cái 셀코드를 hiện tượng. 15% 주면 이 에라가 없어져야겠죠? 에라가 있으면 이 부분을 못 참아요. Khi mà vì có cái phần tích phân đấy, nếu mà có error thì phần tích phân này nó sẽ cố để loại bỏ cái phần error đấy đi. 그리고 에라가 있는 동안에 얘가 적분을 해서 증가를 시켜요, 여기를. Thì lúc mà có error thì phần tích phân này nó sẽ cố để tăng cái giá trị tín hiệu xuống dưới. 내가 좀 여기 생각해야 전화할게. 나 같은 거 아닌데. 좀 전에 전화할게. 아니 여기 사무실에서 이번 좀 이따 되면 그래서 이 적분이 있으면은 얘는 엄청 적극적인 사람이어가지고 Cái phần tích phân này là phần nó sẽ hoạt động rất là 에라를 없애려고 mạnh ấy. Nó sẽ cố gắng để mà loại trừ cái phần error này đi. 에라를 없애려고 계속 인크리스 하는 거예요. Nó sẽ tăng dần cái giá trị đi xuống dưới. 그러니까 아까 그 그래프로 보면 Nhưng mà mình quay lại cái bảng vừa rồi. 적분 보십시오. 에라가 있으면은
khi mà người nhìn chỉ nhìn cái tích phân nhỉ, 양이 증가시키지 않습니까? khi mà có error nó tăng lên ạ. Đó. 계속 증가시키면 밸브가 계속 열리니까 저 얘는 유량이 점점 커지는 거죠. Thì khi mà tích phân ra thì mọi người sẽ nhìn thấy cái đường này nó sẽ tăng lên dần, nó cứ tăng dần lên đúng không? Thì nó sẽ giúp là mở van rộng lên dần, mở van rộng lên dần. 그래서 적분은 Thế là về cái yếu tố y, về yếu tố tích phân á. 정상할 때 에라가 TGM으로 발생되면 이걸 제거한다. Thì trong tình trạng vận hành bình thường mà sẽ có một cái phần error, phần vẫn còn chênh lệch ở khi mà mình chỉ có yếu tố phi á, thì là mình sẽ dùng cái tích phân này để loại bỏ cái error này. 그래서 적분은 공정제어에는 적분을 반드시 쓴다. Tại vì trong cái vận hầu hết là sẽ phải dùng cái yếu tố y này để mà giảm cái phần error đi khi mà mình vận hành. 무슨 뜻인지 다 이해하시고요. Mọi người hiểu đến phần này có hiểu không ạ? 그 다음에 그런데 운전원이 볼 때 이렇게 천천히 이렇게 가는 게 빠르지 않다고 생각하는 거예요. Xong rồi tiếp tục mình sẽ nghĩ là mình đã làm giảm được nó rồi, nhưng mà mình thấy nó giảm thời gian, mất nhiều thời gian quá chẳng hạn. 그리고 과연 30% 했을 때 운전원은 이렇게 빠르게 하고 에러가 없게 이렇게 만들고 싶어요, 운전원은. Ví dụ như là người vận hành, người điều khiển thì mình sẽ muốn là ví dụ nó sẽ tăng nhanh như này, từ 0 đến 30% tăng nhanh và sau đó về lại, nó sẽ loại bỏ error, về lại về cái giá trị set point của mình chẳng hạn. 그렇게 하고 싶으면은 여기다가 과연 이 값을 비례 이득을 크게 하는 방법도 있고 Thì có thể là mình sẽ lấy cái giá trị gain kia lớn hơn này, 적분 시간을 줄이는 방법도 있어요. hoặc là mình sẽ cho cái thời gian tích phân này nó nhỏ lại. 그런데 이렇게 이렇게 미분을 해서 Hoặc là mình có thể là thêm yếu tố D đó là vi phân á. 이것도 얘가 이렇게 합쳐요. Sau đó thì mình thêm yếu tố D vào, xong rồi mình lại cộng vào tín hiệu. 그러면 어떻게 되냐면 0%에서 30%로 Thì từ lúc mình chuyển set point từ 0 đến 30%, 세분들을 변경시키면 khi mà mình thay đổi giá trị ban đầu, 에러가 없던 게 생기죠. thì lúc đầu là nó error này sẽ từ không có mà nó sẽ 에러가 없던 게 생기죠. 그런데 에러가 생길 때 얘도 동작하고 얘도 동작하는데 얘는 에러가 생기는 변화 속도 얼마나 빨리 변하는 속도를 보고 이쪽에다가 더하는 거예요. Thì tức là nó sẽ có giá trị ở đây này, sau rồi mình có tích phân, và cái phần này nó sẽ tính toán về việc là cái tốc độ thay đổi error nhanh như nào để nó thêm vào, nó sẽ cộng thêm giá trị vào đây. 그러니까 어떻게 되겠어요? 밸브가 비례하고 적분만 있을 때보다 하나가 더 추가돼서 밸브가 빨리 더 많이 열리는 거죠. Tại vì thế thì khi mà chỉ có yếu tố P về yếu tố Y thôi ạ, thì cộng thêm một cái yếu tố D của mình vào nữa thì là nó sẽ cộng thêm giá trị và van nó sẽ mở nhanh hơn đúng không ạ? 그래서 이 유량은 처음에 P만 했을 때 이거보다 훨씬 더 빨리 Thì thế là khi mà cái lưu lượng này, khi mà mình chỉ có tỷ lệ không, tức là chỉ có pi không ấy, thì nó sẽ chậm hơn, và nó sẽ khi mà có đủ cả yếu tố PID thì nó sẽ lên nhanh hơn. 그 다음에 I를 써서 정상선택 편차를 없애고 Khi mà có I thêm, đầu tiên là khi mà mình có I thêm thì nó sẽ, cái phần chênh lệch của nó sẽ nhỏ dần đi này. 이렇게 할 수 있는 거죠. Cái này nếu mà sai số ấy, tốc độ thay đổi của sai số ấy, thì nếu mà sai số giảm dần ấy, thì sau khi mà nhấn về lấy đo hàng vào đó thì phải cho ấm, vì khi mà đô thị đi xuống nó thì 만약에 ấm sai là không ngon. 에러가 내려갔어요. thì theo cái này ạ, Đúng rồi, vì mình ví dụ như Ý đâu? trục quân hay không cái vi phân cái này này vi phân đúng không? thì là giống như khi mà cái bán đạt tới giá trị mục tiêu của nó ấy thì sai đổi giảm dần đúng không? Thì khi mà cái đô thị giảm dần thì cái vi phân là cái đá hàng của nó là cái tiểu của nó phải là đi xuống là nó sẽ ấm. Tại sao lại nó lại Nghĩa là lên đến đây xong nó sẽ xuống như này hả?
만약에 세트 퍼에는 그 가까이일수록 얘가 줄어들잖아요. 그럼 에러가 커졌다가 내려가잖아요. 그러면은 마이너스 되는 거 아니냐고. 됩니다. 마이너스도 돼요? 예. nó sẽ có thể thành âm được. 가령 만약에 ví dụ nhé, 만약에 다 같은 상태에서 ví dụ trong tình trạng là đóng hoàn 이걸 toàn nhé, 30%로 이렇게 했을 때 ví dụ mình đổ thành 30% đi, 이런 것들이 조정이 잘 안 돼 있어서 những cái giá trị này mà mình không được 이런 chỉnh nó đúng á, 이런 값들이 적당하지 않아서 những cái giá trị này nó không chuẩn á, 밸브가 대단히 빠르게 많이 좀 더 많이 열린다. thì là van này nó sẽ mở lên nhanh hơn rất là nhiều. 그러면은 이 셀프포인트보다 이 피드백이 더 커진다. Thế thì là cái set point này, cái feedback này nó sẽ còn lớn hơn cả cái giá trị set point được. 더 커지면 에러는 마이너스고 Đến lúc này mà lớn hơn thì error nó sẽ là âm. 그러면 이 값은 마이너스가 된다. Thì giá trị này nó cũng sẽ là âm. 마이너스고 이 값은 점점 줄어들고 Còn giá trị tích phân thì nó sẽ nhỏ dần đi. 이 값도 마이너스가 된다. Giá trị này cũng sẽ là âm. 간단히 이게 크니까 이거 마이너스. 마이너스 이건 지수가 있으면 중에 풀고 이거는 마이너스. Thì đúng không ạ? Khi mà lưu lượng ra mà những cái thông số này mình sẽ nghĩa là nó không được là một cái con số chuẩn đấy, thì là dẫn đến việc là lưu lượng đi ra nó còn lớn hơn cả lưu lượng set point của mình, thì dẫn đến việc là error sẽ trở thành âm thì cái phần gain nó cũng sẽ thành âm, mà phần tích phân cũng âm, và phần tích phân nó sẽ nhỏ đi và vi phân nó sẽ trở thành âm. 그래서 결과적으로 정리하면 Nếu tổng hợp lại thì là 기회는 전력표차가 나오는데 문제는 보기 안 좋다. Thế nên tổng hợp lại thì là thứ nhất là nếu mà mình dùng cái tỷ lệ đi, tức là cái phi ý, thì bao giờ là nó cũng sẽ có một cái phần chênh lệch, và như thế thì người vận hành thì sẽ không thích. 그래서 적분을 추가해서 Thế lúc này 전력표차를 없앤다. thì đầu tiên là mình sẽ thêm tích phân, tức là mình thêm yếu tố y vào để cho giảm dần cái phần chênh lệch. 여기서 얘기하는 전력표차는 정상 상태의 전력표차다. Thì nó sẽ là trong tình trạng là mình vận hành bình thường nhé, chứ không phải là có vấn đề gì, 과도 상태가 아니고 không phải là tình trạng quá tải. 이 부분은 과도 상태 여기. 여기는 과도. 여기는 Là 안 되는 거야. 가만히 여기 그냥 với cả là cái mà thầy nói là cái khoảng cái chênh lệch ý, là trong cái lúc mà nó đã trở về ổn định rồi nhé, nhưng không phải là trong cái giai đoạn nó lên nữa. Khi nào nó ổn định thì cái phần ổn định này nó mới gọi là phần chênh lệch ạ. 그래서 적분은 정상 상태의 전력표차를 없애는 거고 Thì nó sẽ khi mà thêm yếu tố y vào thì nó sẽ làm giảm cái chênh lệch khi mà đã đến giai đoạn ổn định này rồi. 그다음에 이 부분은 더욱더 빠르게 제어가 될 수 있도록 보조하는 장치다. Còn khi mà thêm vi phân vào và thêm cái yếu tố D vào đấy thì nó sẽ làm tăng nhanh lên, nó sẽ tăng tốc độ nhanh lên để cho cái phần giảm đến cái giai đoạn mà nó giảm dần ấy. 그리고 또 하나 이 에라가 에라와 아웃을 방금 Ví dụ ở 보면 đây là mình sẽ có bảo một là error, một là output đấy. 에라가 딱 생기면 Khi mà có xuất hiện error ấy, 비례는 똑같이 그려요. thì dự kiến thì 비례 컨트롤. là cái yếu tố pi nó cũng sẽ tăng lên theo error như vậy. 오케이. 이거 되게 중요한 얘기예요. Lúc mà error tăng lên thì khi mà thì p này nghĩa là cái tỷ lệ nó cũng sẽ tăng lên. 비례는 동산이다. Nó sẽ là tỷ lệ thuận. 그다음에 미분은 굉장히 빨리 갔다. 그리고 미분은 앞서가네. Còn cái yếu tố D ấy, là
vi phân thì nó sẽ tăng lên theo chiều dọc như vậy. 그러면 적분은 에라가 있는 동안 계속 쌓아서 자기 목표치까지 가기 때문에 천천히 간다. Còn vi phân thì nó sẽ lên dần dần cho đến cái giá trị mục tiêu. 그러면 적분은 아니 적분은 이렇게 된다. Còn tích phân là cái yếu tố y thì nó sẽ được biểu hiện trên cái biểu đồ như này. 이거 이해하나 이거. Mọi người hiểu không ạ? Nghĩa là yếu P thì nó sẽ đi theo cùng chiều với cả là error. Vi phân thì nó sẽ đi nhanh lên trên, nó sẽ tăng tốc độ, còn tích phân thì nó sẽ tăng rất là chậm để đến đúng cái mục tiêu. 이게 여기가 0도. Sẽ là 0 độ, 90 độ, 180 độ, 190 độ. 뒤에는 에라하고 동산이고 P thì nó sẽ Intake. nó sẽ cùng chiều với cả là error. 이거는 에라에 비해서 90도 앞서가고 Bao giờ D thì nó cũng sẽ đi nhanh hơn là error. 이테라는 90도 오히려 뒤져간다. Còn Y thì nó sẽ đi chậm. 그리고 여기 전기 전공자 많이 있나요? 전기. Có ai 이렇게 걸. có ai học về electrical không ạ? Học về điện tử điện. 이렇게 걸. Đây là điện thường nhưng không phải điện tử. 전기만 있어요. 전자는 없어요. 전자 넣고 그럼 전기에서 điện thường, anh là điện thường, thầy đang hỏi là có học điện tử không ạ? 전기에서는 ví dụ ở điện đi ạ. 전기에서는 전압이 Điện áp đúng không? 저항을 그러면 전압은 아니야. Thì là điện áp. Cho hàng ấy, điện trở thì nó sẽ là IR đúng không? IR. 코일에 전류가 흘러가면은 Ví dụ như là dòng điện nó đi qua cái coil này, đi qua cái cuộn. 이렇게 돼서 Thì nó sẽ thành công thức như thế kia đúng không? 여기가 코일이다. Còn cái này là cái cuộn điện. 그다음에 콘덴사. Còn đâu là condenser. 콘덴사가 있으면 콘덴사 전압은 이렇게 된다. Condenser đây là điện áp của condenser. 그래서 요거나 이 전기하고 자동 제어가 아주 비슷하다. Nghĩa là cái về việc khái niệm của điện ấy thì nó khá giống với là cái việc là cái điều khiển PID này của mình. 오케이. Có hiểu không ạ? 그다음 또 한 가지. 또 한 가지 중요한 거. 접근 시간이 무엇인가? Mọi người biết cái TI là gì không ạ? TI. Cái thời gian tích phân ấy ạ. TI는 một đến cái 이 관계를 놓고 Nó sẽ có mối quan hệ. Đầu tiên là mối quan hệ như này. 비례 지역은 이렇게 되고 Đó, cái này là KI. 접근 지역은 이거지 않습니까? Còn về phía tích phân là như này đúng không ạ? 컨트롤맨 잘 해야 되는데 Cái này thì ai mà sau này mình điều khiển mình thì 비례는 이렇게 생겼고요. về phía
적분은 이렇게 생겼어요. Đây là về cái tỷ lệ đúng không ạ? Còn đây là tích phân. 그런데 이게 같아지도록 하는 시간이 바로 이 적분 시간이다. Tức là để pi cái là tỷ lệ bằng với cả tích phân thì là sẽ phải theo thời gian tích phân này, tùy theo cái thời gian tích phân này. 이거는 정의다, 정의. Đây là định nghĩa đấy. Đó là một cái định nghĩa. 얘기했어요. 대표님. 얘기했어요. 정의에 의해서 이 적분 시간을 보면은 그럼 이것은 t 아니고 에라는 가만히 있다면 Ví dụ như là error này giữ nguyên nhé. 어떤 시간 절대적인 시간을 물어보는 t 델타 t Cộng với một cái thời gian cố định nhé. Để biết là delta t. 왜냐하면 이 여기서 t까지라 하면 Ví dụ như là một thời gian tích phân của mình từ không đến t đi chẳng hạn. 이게 안 변하기 때문에 Y thì là error này không biến đổi này. 이렇게 된다. 적분. Thì sau khi tích phân xong thì nó sẽ ra thành như này. 그래서 이걸 풀면 이건 없어지니까 Đấy, mình sẽ tính tích phân. Thì k sẽ bằng 델타 t다. k sẽ bằng delta t chia cho ti đúng không ạ? 델타 t 이렇게 되는 것으로 Thì ti tức là thời gian tích phân nó sẽ bằng là t chia cho k đúng không ạ? Delta t chia cho k. 그다음에 이 의미는 에라가 이렇게 생겼을 때 Ví dụ như là error nó tăng lên như này. 피제어는 Thì lúc này là 이렇게 되고 cái p cái tỷ lệ. 그다음에 i는 약간 여기서 커져서 이렇게 쭉 이렇게 커진다. Đó. 커진다. Thì dần dần p là như này là nó sẽ 그러면 이 시간에 이 델타 t 동안에 이렇게 된다. 이렇게. 이 에러가 생길 때 P하고 적분이 이렇게 증가해서 같아지는 점이 생긴다. thì lúc này là ví dụ khi mà error nó thay đổi đúng không? P là tỷ lệ, dưới là tích phân ạ. Khi mà tích phân với cái tỷ lệ nó bằng nhau á, thì chỗ này cái thời gian này nó gọi là delta t đấy. 이거는 정상상태 에라인데 이 정상상태 에라가 이득하면 P제의 출력이고 정상상태 에라 적분에서 P제를 하면 적분기 출력인데 이 두 개가 같아진다. Đúng rồi. 같아질 때까지 비례적이 출력은 이건데 이렇게 되는 거죠. 이렇게. Đây là cái khi mà mình error nó thay đổi như vậy thì cái đường t điểm tỷ lệ nó sẽ thay đổi theo như vậy đúng không ạ? 그다음에 적분 지역에는 에라가 있으면 계속 증가시키니까 이렇게 커질 텐데 Thì bởi vì là có error đúng không ạ? Thì cái tích phân của mình nó cũng sẽ tăng lên đúng không ạ? 그런데 이 두 개가 같아지는 시간이 이 시간이다. Thì tức là đến một cái lúc nào đấy thì hai cái tỷ lệ của cái tích phân này nó sẽ có một điểm nó giống nhau á, thì cái điểm từ cái thời gian để đến cái điểm giống nhau này thì gọi là đi đó. 그리고 이것이 적분 시간이다. Thì nó chính là cái thời gian để cái ti này, cái thời gian tích phân đó. 그래서 적분을 인티그랄을 리셋이라고 하죠. 리셋. 인티그랄을 자동기에서는 리셋이라고 하죠. 리셋. Và trong điều khiển tự động thì integral tức là cái tích phân này được gọi là reset. 리셋은 무슨 의미냐면 Reset 에라가 P제어가 간 만큼 적분 제어가 가는 시간이다. thì nó sẽ là cái thời gian mà khi mà tỷ lệ nó đi vào và tích phân nó đi lên, cái thời gian để hai cái này nó bằng nhau ạ. 여기까지 이해하세요? Những cái phần đơn giản thì hiểu đúng không ạ? 이것도 이미 설명했고요. Cái phần vừa rồi này cũng đã giải thích rồi. 이걸 이제 N
그래서 적분 제어기를 다른 말로 리셋 컨트롤러라고 합니다. 리셋. cái cái inter control thì nó cũng sẽ còn phải gọi là reset được. 근데 리셋은 만약에 에러가 생긴 상태로 오랫동안 지속되면 Nếu mà trong trường hợp là error nó cứ liên tục sinh ra trong một thời gian dài ấy, 에러가 있는 상태로 오랫동안 지속되면 적분은 계속 자기 출력을 키웁니다. nếu mà error mà nó cứ sinh ra tiếp tục trong một thời gian dài thì cái phần tích phân này nó sẽ cứ tăng lên mãi. 이해하시나요? Người hiểu đúng không? 계속 키우면 이 값이 Thì cái giá khi mà nó tăng lên ấy, thì cái giá trị này 가령 여기서 이 트랜스미터가 고장났다. thế thì 예를 들어요. 아니면 예를 들어 ví dụ như trong cái bộ chuyển đổi cái nó bị hỏng chẳng hạn. 예를 들어 이 트랜스미터가 고장났다. Ví dụ như là cái bộ chuyển đổi cái nó bị hỏng. 그래서 이 값이 고정되어 버렸다. Ừ. 이 값이 이 부분들이 고정되었다. Ví dụ như là cái giá trị này nó bị sai, ví dụ là 25% ấy. 그러면 여기는 5%가 계속 되는 거예요. Thì ra cái phần đó nó cứ cái error của mình lúc nào nó cũng sẽ trở thành 5%. 여기처럼 에러가 5% 나서 계속 Thế thì là error của mình nó sẽ có và nó cứ duy trì mãi như vậy. 그러면 얘가 안 변하니까 얘는 계속 5죠 여기는. Tại vì là cái giá trị error nó không đủ thì cái giá trị sau khi mà xuống dưới ấy, thì nó vẫn sẽ là cộng 5 đúng không ạ? Nó sẽ mãi nó cứ tiếp tục là 5. 그다음 얘는 0이에요. Còn cái vi phân thì sẽ thành 0. 얘가 안 변하니까. Tại vì là cái giá trị error nó không thay đổi mà. 근데 얘는 5%가 있으면 적분을 계속한다. Nhưng mà bởi vì là vẫn có cái error 5% nên là tích phân nó vẫn sẽ chia và nó sẽ vẫn có giá trị đúng không? 그래서 이게 점점 커진다. Để xong rồi nó sẽ tích phân dần và nó sẽ cứ cao lên mãi. 그럼 점점 더 커지면 이 결부가 다 열려버린다. Thế lúc đó thì là van này nó sẽ mở hết lúc. 다 열리고 난 다음에 이 값은 컴퓨터가 계산하려는 것이기 때문에 Tại vì những cái giá trị bên trên là do máy tính nó sẽ tính đúng không? 사실적으로 여기는 컴퓨터이기 때문에 Toàn bộ những cái phần đó, phần cái vòng á, 이 값이 100보다 더 커져서 105, 110, 120, 130 이렇게 막 커진다. tại vì là nó là do máy tính nó tính nên là sẽ cứ tính theo cái con số thôi, thì nó sẽ thì có thể là đến 100% nó tăng lên 105%, 110%, 120%. 그래서 이렇게 100%보다 점점 커지는 게 와인드업이다. 와인드업. Nó sẽ được gọi là wind up, là cái giá trị mà nó bị tính sai trên 100% á. 오케이? 그런데 이렇게 와인드업이 돼서 이 값이 엄청 커져 있으면 Nếu mà trong cái tình trạng nó bị wind up như vậy ấy, thì là nó sẽ dần cái giá trị này nó cứ tăng mãi ấy. 커져 있는데 만약에 이 아까 이 고정되어 있던 트랜스미터가 정상으로 돌아오면 Trong vừa nãy là mình cái bộ chuyển đổi của mình bị hỏng nó cứ giữ mãi là 25%, nhưng mà bây giờ chẳng hạn nó quay trở về là bình thường ấy. 정상으로 돌아오면 이 큰 값을 빨리 줄여야 되는데 Thì lúc này mình sẽ phải giảm cái giá trị cũng như là cái giá trị đi ra đúng không ạ? Cái giá trị 이게 mà mình tính được. 빨리 줄일 수가 없다. Nhưng mà nó sẽ không thể nào mà giảm được cái giá trị đấy nhanh. 그래서 이 결과가 100% 열린 상태로 그냥 가만히 있는다. Thế nên là nó sẽ cái van của mình nó vẫn sẽ giữ hiện trạng là 100% tại vì nó đã khóa trên 100% rồi. 그래서 이 리셋 기능이 와인드업 하는 그런 상태를 막아야 된다. Thì là cái tình trạng reset này nó để tránh cái trường hợp là bị wind up ạ. 그래서 그 기능이 리셋이 와인드업 하는 거를 방지해야 된다. 그리고 그게 엔티 리셋 와인드업이다. Nó sẽ có một cái là anti reset wind up, là cái việc mà reset nó sẽ tránh cho tình trạng là bị wind up là bị quá giá trị lên ấy. 어떻게
여기가 내가 100보다 더 커지면 얘를 중지시킨다. Thì đấy là cái setting là thế nào, là cái gì làm anti reset y up ấy. Là khi mà giá trị ở đây trên 100% thì nó sẽ dừng tích phân lại. 오케이. Đó là cái tính năng anti reset y up đấy. 왜 이렇게 와인드는 이렇게 테스트 컨트롤에서 쓰게 되고 있다. Nó sẽ có cái hình ở bên dưới là cái cấu trúc của anti reset y up đó. 그리고 여러분들 이제 10년 할 때 이런 기능이 있는지 잘 점검을 해야 된다. Thì khi mà mình commissioning thì mình cũng phải xem là mình có những cái chức năng như này không ạ? hỏi tôi là lúc bán nó tới 100% thì bắt đầu thì còn anti reset hay là không? 그러면은 밸브가 100% 열릴 때 anti reset y up 기능이 켜져 있는 거예요? 그것이 기능을 켜지도록 엔지니어가 저 기능을 만들어야 된다. 그러니까 언제 그 기능이 작용되는지 궁금하다는 언제? 그 레인지를 벗어나네. Tức là nó là cái giá trị khi mà đi ra khỏi đến trước khi đến cái van ấy, cái tín hiệu trước khi đến cái van mà nó vượt cái ngưỡng ấy thì nó sẽ đây. 원래 이 값은 여기서 100인데 Ví dụ là cái tín hiệu ở đây ạ, lớn nhất của nó là chỉ được là mở 100% thôi đúng không ạ? 원래 여기서 100인데 얘가 연산은 100보다는 더 커져버린다. Nhưng mà khi mà nó tính hết phần trên này nó ra được một cái tín hiệu đi ra mà lớn hơn 100%. 그때 이 값이 이가 컴퓨터에서 보다 이 값이 크면 디스에 이걸 기능 정지시킵니다. Đó tức là khi nào mà từ tính sang cái cụ này đúng không ạ? Nó sẽ ra một giá trị này nó lớn hơn 100%, đến cái đoạn này nó sẽ có một cái chức năng là anti reset y up ấy. Thì khi nó thấy giá trị này lớn hơn 100% ấy, thì nó đưa tín hiệu về phần tích phân để là tích phân không tích phân nữa. là nói cái đáp án nữa. đúng rồi, nó chưa 밸브 열기 전이죠. 신호가 밸브 그렇죠. 가 네, đúng rồi, 그렇죠. trước khi tín hiệu nó đi ra van. 이건 이제 개념이고 Đây là khái niệm các bạn. DCS에서 적당한 기능이 있으면 그것이 작동하는지 안 작동하는지를 특별히 시험지에 Còn cái tính năng này của bên mình có hay không ấy, thì chắc là lúc mà mình commissioning thì cho em mình biết là bên mình có hay không ạ. 그다음에 여기 딜리버리 트랙션 미분이 있는데 미분은 거의 안 씁니다. Còn về phần vi phân thì thường là ít khi dùng đến phần vi phân ạ. 과거에는 이 온도 제어의 이 미분을 많이 썼어요. Ngày xưa thì là sẽ hay dùng vi phân để ở cái chỗ mà điều chỉnh nhiệt độ. 근데 요새는 온도 제어에도 미분을 쓰는 사례가 거의 없습니다. Nhưng mà bây giờ thì kể cả điều chỉnh nhiệt độ, phần mà điều chỉnh nhiệt độ thì nó cũng không dùng vi phân nữa rồi, ít lắm. 그리고 여러분들 이제 그 온도 슈퍼히터 온도 제어가 있을 텐데 Ví dụ như mình sẽ có phần điều chỉnh nhiệt độ của superheater đúng không ạ? 그 온도 제어 기능에 미분이 없어도 이상한 건 없는 거죠. Kể cả khi mà cái controller sẽ có phần điều khiển ở superheater của mình mà không dùng vi phân, không có được yếu tố đi này thì nó cũng không gặp vấn đề gì đâu. 여기까지 이것도 역시 같은 얘기고 Phần này là cũng phần thầy đã giảng đúng không ạ? 그다음에 아까 처음에 얘기했듯이 PID 타입은 여기 앞에 이등이 앞에 있는 거 Vừa 바로보다 nãy thầy đã giảng là có hai có công thức để tính PID để liên quan đến PID đúng không ạ? 바로 앞에 바로 밖에 이득이 있는 게 표준형이다. Là thường cái standard là cái tiêu chuẩn của nó ấy, thì sẽ là cái giá trị gain và cái giá trị K nó sẽ ở bên ngoài đúng không ạ? 이 표준형이 그 자동제어 연구하는 사람들이 다 쓰는 방식이다. Thường là sẽ những người nghiên cứu liên quan đến điều khiển tự động là sẽ dùng cái công thức này. 근데 여러분들 에머슨 여기 현재 꽉 빠진 에머슨은 이렇게 독립적이다. Nhưng mà còn ví dụ bên mình là Emerson
보면은 여러분들이 피 컨트롤러에다가 스텝 됐을 때는 이런 식이고 아이 컨트롤러에다가 스텝 되면은 이게 인크리스 하고 theo mọi người đã nhìn thấy step, tức là mình khi mình thay đổi giá trị á, khi thay đổi giá trị P thì nó sẽ đi theo đường lên rồi nó sẽ ổn định một đường thẳng, câu I thì nó sẽ lên dần dần. 뒤에다가 하면은 스텝을 하면은 스텝이 이렇게 커질 때 그때 에러가 생기기 때문에 그 속도에 맞게 이게 커지고 이 스텝이 이제 더 이상 변하지 않으면 D는 0 되버린다. Còn D thì là khi mà có giá trị error thay đổi là cái trong cái thời điểm có giá trị error thay đổi nó sẽ lên nhanh rồi nó sẽ xuống lại và nó sẽ cân đối lại. 그래서 P하고 I하고 하면 P, I Ví dụ như là mình dùng PI chẳng hạn, PI đó, thì nó sẽ lên thẳng rồi xong rồi nó sẽ thành một cái đường chéo lên dần dần. P, D를 하면 P가 이렇게 갔을 때 D하고 합편이 되게 커진 다음에 D는 없어져서 제자리로 돌아온다. Lúc đầu khi mình dùng PD thì là nó sẽ khi mà giá trị error nó lên thì nó sẽ lên thẳng, xong rồi nó sẽ xuống ngược lại, xong rồi nó sẽ lại PI, D를 하면 돌아온 다음에 다시 점점 커지게 된다. còn PID thì nó sẽ lên, nó sẽ tăng nhanh lên rồi nó sẽ giảm và dần dần nó xuống đến một mức nào đấy thì nó lại tiếp tục tăng chậm lên. 이걸 이제 여러분들 한번 이 질문 한번 생각해 보시기 바랍니다. Cái phần này mọi người có thể tham khảo trên bài của thầy. 여기서는 지금 3시 50분. 1시간 20분 나왔죠. 1시간, 아니, 1시간 남았어요. 그리고 이거는 이제 여기는 피제어 줄 때는 자립편차가 생기고 khi mà mình dùng 자립편차를 아이를 통해서 이렇게 제거한다. khi 이런 mình 얘기를 dùng 좀 하고 P 있습니다. control ấy thì là nó sẽ có giá trị chênh lệch đúng không? Khi mà PI thì giá trị chênh lệch nó sẽ giảm dần. 그런데 이걸 좀 잘 보시기 바랍니다. 정상 상태 자립편차를 ESS라고 부르기도 합니다. Thì cái giá trị mà khi mà nó trở về ổn định, cái phần chênh lệch khi mà dần dần về ổn định thì nó sẽ gọi là ESS ạ. 이 정상적인 자립편차를 어디서 하면은 옵셋이라고 하죠. 옵셋. Thì nó cũng có thể gọi là offset ạ. 그래서 정상 상태의 자립편차는 시간이 아주 많이 흘렀을 때 이 에라를 무한대를 취해서 이게 정의고 정의. 이거는 여러분들이 이제 랍스라스 연산자라는 게 되게 자는데 그걸 하면 이렇게 되는데 결국 우리 알아야 되는 것은 1 플러스 2분의 1이다. Thì cái ESS thì nó sẽ có thành các công thức nó chia ra. Đầu tiên là lim nt thì là tùy theo thời gian t đến 100 dần ý, tức là tùy theo cái thời gian dần theo thời gian thì cái giá trị chênh lệch này nó sẽ nhỏ dần lại ạ. Và cuối cùng công thức cuối của nó thì sẽ bằng ESS của nó sẽ bằng 1 chia cho 1 cộng với k hoặc là 1 이거는 정의고 hoặc là 1 kd. 이건 데피니션이고 Thì đây là định nghĩa về cái giá trị chênh 데피니션을 lệch ạ. 가지고 수학으로 해보면 이 SS는 1 플러스 K분의 2다. Thì nó là cái công thức hóa học, cái công thức toán học của định nghĩa căn bản ạ. 그래서 이게 없을 때 여기 이걸 이렇게 없앴을 때 P만 남죠? Khi mà mình không dùng ai hoặc là không dùng đi nữa ạ, thì chỉ còn mỗi pi thôi không ạ? P만 남는데 이걸 K라고 하면 Thì lúc này mình sẽ gọi cái phần trong bảng là K là cái ken. 정상은 자립편차가 1 플러스 K분의 2다. Thì cái giá trị cái phần chênh lệch thì nó sẽ bằng 1 chia cho 1 cộng với k. 근데 이 K는 이 컨트롤러 K 이 K는 이 제어기의 이름이고요. Thì nó là gain của
그다음에 여기 이들이 또 있습니다. ở dưới nó cũng sẽ có kênh ở phía bên dưới nữa. 가령 이거를 수동으로 잡고 밸브를 이렇게 열면 이 같이 이렇게 변하겠죠? Ví dụ như là mình mở van bằng tay đi ạ. 그럼 이거는 Thì 공정 cái lưu lượng nó cũng sẽ tăng dần lên đúng không ạ? 이거는 공정 아웃풋입니다. Đấy thì là ví dụ ở trên là có cái giá trị input ạ. Ở Ừ, dưới là cái ok. giá trị output ạ. 그리고 이 부분에 아웃풋 이게 또 개인인데 이거는 Cái này nó cũng sẽ là kênh đúng không ạ? 프로세스 개인. Nó là kênh process, là kênh của quá trình này. 이해하십니까? 프로세스 개인. Mọi người hiểu đúng không ạ? Thế là khi mình mở van tay ở dưới thì ở bên dưới nó cũng sẽ có một cái giá trị kênh nữa. 그다음 이거는 컨트롤러 개인. Còn ở trên là kênh của controller, cái bộ điều khiển của mình ạ. 그리고 개인은 컨트롤러에도 하나 있고 이 프로세스에도 개인이 하나 있습니다. Thì có hai cái kênh, là một là phía kênh nghĩa là phần bổ sung của bộ controller phía bên trên, và sẽ có một phần là của phía process, tức là của cái quá trình bên dưới ạ. 그리고 여기서 말하는 개인은 이겁니다. Thì cái kênh K ở đây thì chính là AC với cả cái KP ạ. Thì về cùng hơn thì 이게 곱하기. là 1 cộng với KC 아니, nhân với cả 이거 KP. 더하기. Anh nhìn dùng 여기는 곱하기. Thì thời gian ngon nhớ thì cái bọn anh cũng có hiểu sơ sơ nên nhớ anh thấy chuyển qua phần kia cái dân phần khác đúng không? 이거 시간 많이 없어서 이거 다 이해했대요. 다른 부분이 넘겼으면 좋겠대요. 그래서 근데 여기 이해할 게 하나 더. 개인이 크면 정상 내라가 줄어든다. Tức là cái kênh này mà nó lớn lên thì chắc chắn là cái giá trị, cái phần chênh lệch nó sẽ nhỏ đi đúng không ạ? 그 터빈 제어에서는 이 개인이 엄청 크다. Nếu mà ở về control của tua bin thì cái kênh này nó sẽ rất là lớn. 근데 보일러 제어에서는 이것들이 엄청 작다. Nhưng mà ở phía boiler, control của boiler thì cái